Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin mời đại chúng ta cùng an tọa. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa toàn thể quý danh nhân Phật tử cùng toàn thể quý vị. Với tâm nguyện tạo điều kiện cho các danh nhân Phật tử, những người bận rộn có cơ hội được nghe thuyết pháp, ban tổ chức Chất Lượng Cuộc Sống tiếp tục thực hiện chương trình này kỳ thứ 142. Kính thưa quý vị, đến với chương trình của chúng ta ngày hôm nay thật là một duyên lành. Một lần nữa chúng ta được cung đón và xin cung kính giới thiệu sự hiện diện trên pháp tòa Ngài SONAM TENZIN RINPOCHE. Chúng con cung kính giới thiệu. Chúng con cung kính giới thiệu Ngài Lama Nam Sai. Xin cung kính giới thiệu. Và chúng tôi cũng xin trân trọng được tiếp đón và giới thiệu chung hơn 150 danh nhân Phật tử và quý thiện hữu tri thức gần xa đã trở về hội trường của Sherwood Residence ngày hôm nay để tham dự buổi thuyết pháp. Xin trân trọng giới thiệu chung. Kính thưa quý vị, buổi thuyết pháp ngày hôm nay của chúng ta sẽ được thuyết pháp bằng tiếng Anh. Vì vậy, xin giới thiệu phiên dịch viên của chúng ta ngày hôm nay, anh Lê Quang Dũng. Xin giới thiệu. Kính thưa quý vị, Ngài SONAM TENZIN RINPOCHE là đời tái sanh thứ tư của Đức Rabjan Tunku Rinpoche thuộc dòng truyền thừa Kagyu, một trong 4 tông phái lớn của dòng Kagyu trong Phật giáo Tây Tạng. Ngài cũng là hóa thân của Đức Vairocana, vị đại dịch giả đóng vai trò trọng yếu trong giai đoạn khởi đầu của Phật giáo Tây Tạng. Đời này, Ngài xuất thế năm 1971 tại Nanchang Chodak, tỉnh Kham, miền đông Tây Tạng, gần vùng thánh địa của Đức Liên Hoa Sanh. Vào năm 08, Ngài được xác nhận là bậc tái sanh và được cung thỉnh về tông vinh tại tu viện Chodak. Mặc dù đã tái sanh qua nhiều đời, nhưng Ngài vẫn giữ được nguyên vẹn nguồn trí tuệ và đức từ bi của các vị Lama trước. Cho nên Ngài có khả năng thuyết pháp vô ngại, bình dị và rất là dễ hiểu. Chính vì lý do đó, không chỉ ở Tây Tạng mà các nước ở Đông Nam Á như Malaysia, Hồng Kông và tại Việt Nam của chúng ta đã nhiều lần cung thỉnh Ngài Quang Lâm về nước để hướng dẫn tu tập. Và hôm nay tại hội trường Sherwood Residence, chúng ta đầy đủ duyên lành, ban tổ chức Ngài chia sẻ một bài pháp thoại gửi đến cho quý vị. Bài pháp thoại được mang tên Hiểu, đúng và thực hành thập thiện nghiệp. Và giờ đây xin mời quý vị chúng ta cùng lắng tâm thanh tịnh để lắng nghe bài pháp thoại từ Thầy. Chúng con kính cung thỉnh Ngài. Da so sem jin dam je lo ju zo ndo ra sin je la do zo ju lam do ndo ra sin je la do zo lam pa je me ba ra sin je la do chun na yi je zo ja wa ra sin je la do zo
Good evening, everyone. So this time, which is I've been here third times. So most also faces familiar, also some new also faces here tonight. And firstly, I'd like to say a warm welcome to everyone. Kính thưa quý vị, thầy gửi lời chào đến toàn thể quý vị, và như vậy là lần thứ 3, tính cả lần này là thầy đã đến đây. Và trong hội trường hay là mình ngồi trong cái pháp hội này thì thầy thấy có rất là nhiều khuôn mặt rất là quen thuộc bên cạnh một số quý vị mới đến, và thầy cũng xin gửi lời chào đến tất cả các quý vị có mặt ngày hôm nay. So tonight, which is the main topic, is 10. How to we can keep 10 virtuous actions. That topic. But before that, I would a little bit like to explaining when we receiving Dharma teaching, what motivation we can able to carry, and how to we can contemplating, and how to we can practice. That part a little bit I like to explain. Như vậy chủ đề chính của ngày hôm nay để cùng trao đổi với tất cả mọi người đó là về cái chủ đề thập thiện nghiệp, 10 cái nghiệp lành. Nhưng mà tuy nhiên trước khi vào chủ đề chính thì thầy cũng muốn chia sẻ một cái phần giáo pháp nói về cái việc khi mà chúng ta thọ nhận giáo pháp thì cái việc mà mình khởi phát tâm của chúng ta như thế nào, và cái cách mà chúng ta lắng nghe, chúng ta thực hành như thế nào khi chúng ta có cơ duyên đón nhận được giáo pháp. So when we learning Dharma, receiving Dharma teachings, so which is extremely important. And firstly, we can generating models of our mind. So when we receiving Dharma teaching, so this is not just like purpose as beneficial to only myself, because I learning Dharma. So that purpose is I wishing to liberating all the mother sentient beings. So that reason I learning Dharma, practice Dharma. So when we carry that kind of motivation with generating models of our mind, so then that is a proper way we can able to learning, and this can beneficial to self, beneficial to all other sentient beings as well. Đầu tiên đó là thầy đề cập đến động cơ, tâm nguyện của chúng ta khi mà mình đến nghe pháp, hay là chúng ta có cơ duyên thọ pháp, học pháp, luôn luôn đó khởi phát từ bồ đề tâm của chúng ta. Cái tâm bồ đề là tâm hướng về lợi ích của khắp tất cả chúng sinh, không phải chúng ta đến để nghe cho bản thân lợi ích của mình, mà luôn luôn nghĩ làm lợi lạc cho mọi người, để làm sao thông qua cái việc mà chúng ta nghe pháp, thọ pháp, thực hành pháp này có thể giúp cho bản thân chúng ta mà cũng có thể giúp cho tất cả chúng sanh cùng được giải thoát. Và hãy gìn giữ cái động cơ tâm nguyện đó trong suốt cái thời gian mà chúng ta nghe pháp. So after that, then this teaching place also consider not ordinary place. So which is you can visualization Buddha Amitabha Pure Land, and also teaching by myself, not ordinary form. So you can visualization and separable with the Buddha Amitabha, and also receiving by all the disciples, not just ordinary form. You can visualization all the bodhisattvas, arhatas, and then upsize all the phenomena Buddha Amitabha Pure Land, and in all the sentient beings you can consider Buddhas and bodhisattvas. So when we learning that, so then everything turning to impure is turning to everything very pure. So normally when we create negative karma, so through from our body, speech, and mind, which is impure, so then we create 10 non-virtuous things. So then we create heavy negative karma. So therefore we keep that awareness and contemplating. So then we get a really good result and do not create negative karma. Và đồng thời có một điều nữa mà thầy cũng chia sẻ để làm sao chúng ta thông qua cái thời nghe pháp này mình lại có được cái sự tích lũy công đức thật là lớn. Đó là cái việc chúng ta quán tưởng ở trong tâm mình
là cái nơi chốn mà chúng ta đang ngồi đây để nghe Pháp không phải là một cái nơi chốn thông thường của thế gian. Hãy quán tưởng là chúng ta đang ở cõi tịnh độ của Đức Phật A-di-đà. Chúng ta nhìn thấy đạo sư của chúng ta và tất cả các bạn đồng tu quán tưởng chúng ta đang lắng nghe lời dạy của chư Phật. Và tất cả các bạn đồng tu, tất cả mọi người trong đạo tràng này đều là Bồ Tát, đều là các bậc Bồ Tát. Và khi mà chúng ta quán tưởng cái cõi giới xung quanh là cõi tịnh độ, quán tất cả chúng sanh đều là Bồ Tát, quán chúng ta đang lắng nghe lời của dạy của đạo sư như là lời dạy của chư Phật, tức là chúng ta đã thanh tịnh hóa tâm của mình. Khi tâm chúng ta bất tịnh sẽ xảy ra những cái suy nghĩ và những cái hành vi dẫn tới cái việc tạo nghiệp. Mà khi chúng ta tự thanh tịnh hóa chúng ta như vậy thì coi như là không những chúng ta không tạo nghiệp mà mình còn tích lũy được công đức trong suốt cái thời gian mà chúng ta ở đây nghe Pháp. So after that, when you receiving teaching, teachers which is I told you already, inseparable with Buddha Amitabha, not ordinary form, ordinary Lama, and there's a teaching is Buddha's teaching. Buddha taught us 84,000 different Dharma teachings. So this purpose is how to we can pacify all the Pháp defilement, and we can think that way. So now we are sick of the passions, sick by all the Pháp defilement. So now how to we can able to pacify that, because Buddha is giving teaching us. Teaching is like medicine. Teacher is like doctor. So when doctor give prescription and medicine, so antidote of the sickness. So sick of this Pháp defilement. So how to we can able to purify, how to we can in order to learning and the contemplation and the meditating, how to we can pacify. All talk about that parts and the teaching means. Như vậy khi mà chúng ta quán tưởng đạo sư mình chính là Đức Phật, quán tưởng các giáo pháp của Ngài cũng chính là những cái lời dạy của Đức Thế Tôn, thì chúng ta đều nhớ rằng Đức Thế Tôn đã giảng dạy truyền trao 8.400.000 pháp môn cho hậu thế tùy theo căn cơ của chúng sinh để đều có thể đến được với giáo pháp, đón nhận và thực hành giáo pháp để giúp chúng ta có thể giải trừ được tất cả những cái xúc tình tiêu cực, tất cả những cái ác nghiệp ác chướng mà chúng ta từng gieo trong quá khứ. Và khi nói đến hình tượng như vậy thì chúng ta thấy rằng bản thân chúng ta giống như là một người bệnh đang cần có những cái phương thuốc hữu hiệu để chữa những cái gọi là những cái ngũ độc ở trong thân tâm của chúng ta. Và giáo pháp đó chính là những cái vị thuốc nhiệm màu mà Đức Phật và các vị đạo sư chính là những người thầy thuốc đã ban cho chúng ta. Do vậy khi chúng ta đón nhận giáo pháp, hãy cố gắng đưa giáo pháp vào trong thực hành, và từ thực hành đó là chúng ta đã đón nhận cái vị thuốc để chữa trị tất cả những cái gì còn sót lại của những cái ác nghiệp ác chướng trước đây ở trong thân tâm mình. So when you are receiving teaching, you are coming and the teaching hall and not really much paying attention and concentration. Your body was stay and teaching hall, not much paying concentration. So your consciousness hanging around outside. So then not much get beneficial. That is an example like when we saying Nawamate Kabop Tawchun. If you not really paying attention, not listening Dharma teaching, so if this container is upside down, so no matter how much this precious liquor like milk or juice, if we try to put it inside this container, because this juice or milk never going into the container, go always in the ground and resting. So then when you attend the Dharma teaching, not much paying attention, contemplation, so then very difficult to get a good result. Và một trong những cái điều mà thầy vừa chia sẻ đó là khi chúng ta có cơ hội để mà đón nhận giáo pháp, để nghe pháp thì hãy cố gắng nhiều nhất để mà tập trung trong cái thời khóa nghe pháp. Tại vì khi mà chúng ta không tập trung đó thì thân tướng chúng ta vẫn ngồi ở đây, nhưng mà cái tâm của chúng ta nó đã chạy rong ra ngoài rồi với đủ thứ chuyện bên ngoài. Thì cái hình ảnh tương tự như vậy đó là cái việc mà chúng ta úp một cái ly xuống rồi chúng ta đổ nước, thì bất kể là những cái dòng sữa quý giá, nước trái cây hay là những cái dòng nước gì chúng ta muốn rót vào nó đều chảy hết ra ngoài. Những cái lời giảng quý giá cũng không thể nào vào được trong tâm thức của chúng ta. Do vậy hãy tránh cái lỗi lầm đầu tiên, đó là thiếu cái sự tập trung trong lúc mà chúng ta lắng nghe thọ nhận giáo pháp.
So second part in Tibet language, which is called Yila Menzin Shabdorta Vichun, which means now container is open, but container has a hole in the bottom. So when you putting juice or milk, and you can fulfill. But if you are coming in the teaching place and not listening, you listening already, but not really and paying attention, not you how to say, downloading in your mind that meaning. So then slowly this container having hole in the bottom of the, so this milk or juice also again going down in the ground, so not much get result. So therefore when you listening need to concentration. Và đến cái lỗi lầm thứ hai mà chúng ta cố gắng tránh, đó là hình tượng của một cái ly nó bị thủng, thì như vậy là bao nhiêu nước, bao nhiêu sữa đổ vào nó cũng đều sẽ chảy hết ra ngoài. Thì cái điều này nói đến cái phần mà chúng ta đến dự một cái buổi nghe Pháp hay là một cái sự thực hành mà mình không đủ cái sự tập trung, tức là chỉ có rất là ít cái sự tập trung, thì giáo Pháp nó đi vào trong tai và chúng ta không có giữ được cái ý nghĩa, không có hiểu được cái lời dạy, và thế là cuối cùng chúng ta cũng không có đón nhận được những cái lợi lạc từ cái việc nghe Pháp. Third one, which is called mong tandi tukin tao chung. So there's a fault which is like for example, so I believe all of you many times receiving 10 virtuous actions. So thinking, oh, I know 10 virtuous actions because I receiving many teachings. So when you thinking that way, so if you understanding how to counting academically, so that doesn't mean you understand, you know. So which ways you need understanding. So how to we can use, combine to our daily life. Like for example, for instantly anger comes, you know. And then how to you can in order to control that way, so you need understanding. Otherwise we can easy, or 3 parts body and the 3 parts speech, 4 parts speech, 3 parts our mind, so 10 virtuous actions, you know. So we think it that way, and then thinking sometimes Dharma practitioners, and if we listening too much Dharma teaching, not enough practice, so sometimes build up, which is we called arrogant, you know, ego. When we build up so much ego and then receiving teaching from here or there, and then sense like familiar everything, but actually understanding essence of this antidote is not really understanding, you know. So when somebody putting down you, so then you can showing your attitudes, actual attitudes, you know. So when we practice Dharma, so which is we need, in order to using, when people try to putting down you, so you using this Dharma true, or doesn't matter, we can think in many different ways. We can carry to and past life karma, or this life may be my fault, and we can think. So then we can use, then Dharma works. Otherwise, like, oh, I receiving many teachings, this I understanding very precisely, so, and I don't need to listening or something like that ways. So then we have already built up there, which is arrogant, you know. So very difficult to get this meaning and the essence of the antidote of this five defilement. Và phần thứ 3 của cái lỗi lầm mà chúng ta cũng cần lưu ý để tránh phải, đó là khi mà chúng ta nghe Pháp và chúng ta bị một cái mà thầy nói là cái Pháp này tôi nghe rồi, chẳng hạn như là nghe một cái chủ đề giảng dạy về thập thiện nghiệp như hôm nay, hoặc cái chủ đề đó thì lập tức trong tâm hiện lên một cái niệm, đó là cái này nghe rồi, cái này biết rồi. Thì thật ra thì nếu mà chúng ta nói đã nghe, đã biết, đã đọc ở đâu đó thì có lẽ nó chỉ nằm ở cái mức là về vấn đề học thuật, về kỹ thuật, về những cái giải thích về ngữ nghĩa. Nhưng cái thầy muốn nhấn mạnh đó là làm sao chúng ta phải đưa nó vào ở trong tâm của mình, để cho những cái lời dạy đó nó có thể được thể hiện thường hàng ở trong cái hành vi của mình trong cuộc sống. Thì như vậy mới thật sự nó giúp được cho chúng ta. Còn nếu mà chúng ta chỉ có nghe và chỉ có nghe mà không có áp dụng vào trong thực hành đó, thì có một cái nguy hiểm, đó là càng nghe nhiều thì không chừng cái bản ngã chúng ta nó lại càng tăng ra. Thì khi mà ai vừa động chạm đến một cái chủ đề đó, lập tức chúng ta phản ứng là thôi cái này biết rồi, cái này đã nghe rồi,
nhưng mà nghe lại là không có được cái sự thực hành. Thì khi mà nói về cái gọi là một cái sườn bài chung của những cái chủ đề chẳng hạn như là thập thiện nghiệp, thì khi nhắc tới rất là nhiều người có thể nói một cách lưu loát, thập thiện nghiệp thì gồm có 3 phần thuộc về thân nghiệp, 4 phần khẩu nghiệp, 3 phần ý nghiệp, vân vân, và kể vanh vách ra nhiều chuyện, nhiều cái thông tin trong đó. Nhưng mà chúng ta lại thiếu đi cái phần đưa nó vào trong cái thực hành để mà mình nhận ra, mình đón nhận được tất cả những cái nghĩa lý tinh túy của cái giáo pháp. Và khi đi nghe pháp với một cái tâm mà chúng ta nghĩ rằng là mình đã biết rồi, nghe rồi, thì thầy nói cái hình tượng này nó lại giống như là một cái ly mà có chứa cái chất độc trong đó, thì có bao nhiêu những cái nước quý giá, cam lồ hay sữa rót vào thì nó cũng sẽ bị hư, và chúng ta không có đón nhận được cái ý nghĩa giáo pháp thực sự. Thì khi mà thầy nói đến cái việc thực hành, chúng ta cố gắng hiểu được giáo pháp và đưa vào thực hành đó, thì khi mà có một cái người nào đó cố tình hoặc là vô tình làm cho chúng ta cảm thấy khó chịu, cảm thấy nóng giận, thì ngay lúc đó chúng ta nhớ đến giáo pháp, thì mình có thể nói có thể đây nó lại đến từ một cái nghiệp quá khứ của mình, hoặc là có thể đây là do một cái chướng ngại nào đó nó nổi lên. Lúc đó mình sẽ rất định tĩnh, mình bình tâm để mình suy xét, mình giải quyết, thì mình tránh phạm phải rất là nhiều cái điều không hay trong cuộc sống. So that called threefold, threefold when we learning Dharma. So if we build up that, then this can correct so much problems, like especially in the third one, So like for example, this container as have a poisons, if you're not using, and that is not using, which is practice provocation. And when we learning Dharma, we build up so much ego. And then still continually, even we are learning Dharma. So then this is turning to very much like adding ego, because we are not reducing ego adding. So when we are learning that way, can be also dangerous, So then many people say, I know, everything. But actually really understanding is not much, but thinking everything I know. Because this we develop and adding and the poisons, ego of poisons. So that's very, very difficult. Và đó là 3 cái lỗi lầm mà thầy cũng chia sẻ vì nó đã có trong giáo pháp, và thầy cũng nhắc lại thêm để mọi người chúng ta lưu ý là bất kể chúng ta có cơ duyên để mà lắng nghe giáo pháp hay thực hành giáo pháp, thì tránh cái việc mà chúng ta không tập trung, tránh cái việc mà tập trung không có đủ, và đồng thời tránh cái việc mà mình nghĩ rằng là chúng ta đã biết rồi, chúng ta đã nghe nhiều rồi. Tại vì cái tâm của chúng ta thì thầy ví dụ như là một cái ly hay là một cái bát mà thường nó có những cái phần mà mình gọi là những cái chất độc trong đó. Do vậy chúng ta cần áp dụng giáo pháp để mình tẩy tịnh, và từ đó những cái giáo pháp mới, những cái điều hay nó có thể đến được, nó có thể thấm đẫm vào ở trong tâm thức của chúng ta. Thì thầy cũng có cái lưu ý ngắn trước khi bước vào cái bài giảng. So when you receiving teaching, attend Dharma class, so we need always examiner. Firstly, motivation, and secondly, we have a threefold or not. We can examine when we practice Dharma, so then we can get a really good result. Và tóm lại đó là đầu tiên là chúng ta luôn luôn quán chiếu xem cái động cơ, cái tâm nguyện của chúng ta khi đến dự một cái buổi nghe pháp hay là thực hành Phật pháp hay là một thiền hạnh là như thế nào, và cố gắng lưu ý về 3 cái lỗi lầm mà thầy vừa nhắc, và đồng thời chúng ta tinh tấn thực hành thì chắc chắn rằng là cái kết quả nó sẽ đến với mình. Without examiner, when we just attend and the teaching class, and you good because of right motivation coming, listening Dharma teaching and trying to learning Dharma. But if you're not really examiner, so if you turn so many different class, and particularly many people, how to say, jumping up to like high yoga tantra, I talk about Mahamandra and the Dzogchen and the Lamde and all those things. And then not like essence of your container, what container you don't understand, so you jump too much. So can be dangerous and also cannot able to achieve. So that reason from start foundation to up to then Dzogchen or Sakchen, all those things. So then get a good beneficial. Và khi mà chúng ta đến với một cái buổi nghe pháp mà chúng ta thiếu đi cái sự quán chiếu, cái sự quán xét cái động cơ như vậy đó, thì nó có một cái điều cũng thường dễ xảy ra, đó là mọi người
để cho mình cứ chạy theo những cái khóa học liên tục nó rất là mệt mỏi, nhưng mà cái lợi ích thật sự thì nó là không có. Và thường thì khi mà đến với lại Kim Cang Thừa thì nhiều vị lại rất là thích để mà học các pháp cao cấp, mà ở đây mình thường gọi là các du già tối thượng mật điển. Thì những cái phần đó, chẳng hạn như là Lam Rim Chokchen chẳng hạn, thì chúng ta không có cái sự quán chiếu để mà thực hành và đi từ căn bản, thì dù rằng là mình tham dự một cái lớp học cao cấp như vậy cũng không có được cái lợi lạc thực sự. So now we can talk about which is 10 non-virtuous actions, which is how to we can turn into 10 virtuous actions. So 10 virtuous actions, we have 3 parts from our body, 4 parts from our speech, 3 parts from our mind. So firstly, whoever been coming Buddhism, of course, no one externally engaged to Kaling activities. So Kaling activity, and you are Buddhist or you are not Buddhist. So when we seriously engage to Kaling activities, so that is a quite serious really situation, and particularly when we engage to Kaling, so 4 points is fully enough. 4 points, which is firstly, when you have your understanding Yasamchi and Parashipa, means these living beings, so breathing, have consciousness, Yasamchi and Parashipa. Samba Sosam, so secondly, when you motivated to kill these beings, so which is a big or small one, doesn't really matter. So whoever have consciousness, very much as the same negative karma. Yasamji and Parashipa, Samba Sosam. Third one, you are walk that directions. So if big living beings, so then you holding that weapon, gun or knife or any kind, so walking there. Fourthly, then you shoot, and then that breathing stop, and that. These 4 cause fully enough, so which is a very, very heavy negative karma. So we are killing many different ways. We are engaged to killing activities, but mostly we are not really analyzed when we engage to killing. Tiếp theo thì thầy sẽ chia sẻ về thập ác nghiệp và những cái điều liên quan đến cái việc này, đồng thời để làm sao chúng ta tránh để mà mình thực hành thập thiện nghiệp. Thì đầu tiên, đối với thập ác nghiệp này, nếu mà kể ra, đó là gồm có 3 nghiệp của thân, 4 nghiệp của khẩu và 3 nghiệp của ý. Thì tất nhiên ở đây nếu mà các quý vị đã từng là Phật tử thì sẽ biết đến cái nghiệp đầu tiên, đó là sát sanh. Phật tử thì chúng ta không có phạm vào cái nghiệp này, vì thường sát sanh sẽ để lại những cái hậu quả rất là nặng nề. Khi mà nói đến cái việc sát sanh để lại hậu quả, tức là thầy muốn phân tích 4 cái yếu tố mà tạo ra cái nghiệp sát này. Thứ nhất, đó là nói về cái đối tượng, tức là trong tâm thức mình chúng ta nhận biết được là có một cái đối tượng chúng sinh hữu tình, là một cái loài vật hay là một cái loài nào đó hữu tình. Và thứ hai là chúng ta khởi cái ý định là mình sẽ tước đoạt cái mạng sống của cái loài vật đó, của cái chúng sinh đó. Thứ ba là mình ra tay hoặc sử dụng những cái phương tiện nào đó để thực hành cái ý định trong tâm mình. Và thứ tư, đó là cái hậu quả xảy ra là cái chúng sanh đó bị tổn thương hoặc là bị bỏ mạng vì cái ý định và hành vi đó. Thì khi mà tất cả những cái yếu tố này nó hợp lại thì coi như là cái nghiệp nó đã được kết, và như vậy là một cái nghiệp sát nặng nó đã xảy ra. So generally when we killing, like for example, externally you killing, so we always killing. So from wake up to bed, also sometimes when we even going to bed, also we are externally killing sometimes, and say some mosquitoes, intentionally. But normally when we are walking outside without understanding, we are killing every day many living beings. But mostly we killing 3 different ways, So which is firstly anger, and secondly attachment, and thirdly ignorantly we killing. So when we killing, when anger, when raising up anger, killing living beings, like for example,
when you have an enemy, so you are so much angry and then you can lose all your control. And then when you killing and angrily, so that is the most heavy negative karma, because you had it so much and you are angry so much and then you killing. So this killing is the most dangerous way of killing. Nói về cái nghiệp sát là vậy, nhưng mà thường thì chúng ta lại không có lưu ý sâu vào vấn đề này, và nhiều khi là từ sáng tới tối phạm không phải một lần mà nhiều lần cái việc mà sát hại chúng sinh, chẳng hạn như là những cái chúng sinh nhỏ nhoi, chẳng hạn như những con muỗi, thì từ tối leo lên giường rồi nhiều khi nó vo ve rồi lấy tay đập một cái bụp nó chết đi, thì coi như là một cái nghiệp mà cũng gọi là nghiệp sát đã xảy ra. Rồi nhiều khi chúng ta đi ra đường cũng phải giẫm đạp nhiều cái loài, cũng lấy đi cái mạng sống của những cái chúng sinh đó. Và khi mà cái việc sát mà nó đến từ ba cái, thứ nhất đó là chúng ta sát sinh vì sự sân hận, thứ hai chúng ta sát sinh vì tham lam, và thứ ba là sát sinh vì vô minh. Thì với cái đầu tiên, sát sinh vì sân hận là một cái nghiệp sát rất là nặng. Mình có cái sự sân hận thúc đẩy cái hành vi đó, và nhận diện ra một cái người đó là người không ưa thích hay là kẻ thù, và mình ra tay sát hại, thì cái nghiệp này rất là nặng. Sometimes we can see actually our human beings' anger is worse than other animals, you know. Sometimes I can see, and now this time, this can give every information, you know, bad, mostly bad information. So sometimes when I watch on the YouTube or Facebook, so I think many also Vietnamese girls, so group each other fighting and until like unconscious, you know. So we can looking also our tear will be dropped, but when they're beating each other, they have no sorrowful, you know, and that they don't realize how painful, because anger can control everything. Anger can turn into blessings, you know. So that reason then beat each other that much situation, and that because anger can cause problems. When we anger build up too much, killing also that way each other, and correct such serious heavy negative karma. Cái sự sân hận của loài người đó, của con người, thầy nói mà nhiều khi nó còn kinh khủng hơn từ những cái loài khác. Và đồng thời là với cái xã hội ngày nay đó, những cái thông tin mà ở trên mạng xã hội nhiều khi nó rất là sai lầm, nó không chính xác, nó rất là phiến diện, nhưng mà dựa vào đó nhiều người đã hành xử rất là thiếu ý thức và rất là tàn ác. Thì cách đây vài hôm hay lúc nào đó mà lại thầy vô tình mở cái YouTube lên thì lại thấy là một cái cảnh ở hình như là ở Việt Nam mình, là một cô bé bị các bạn học túm tóc đánh rất là dã man. Và khi mà thầy coi như vậy thì nước mắt thầy chảy ra, thầy rất là thương xót. Nhưng mà những người xung quanh nó có vẻ họ không có cảm nhận cái điều đó. Họ vừa quay phim, họ vừa tán thán, và nhiều người có comment trên mạng xã hội cũng không có vẻ gì là gay gắt cho những cái việc như vậy. Thì thầy nói rằng là những cái việc mà hãm hại những cái người khác như vậy, họ không có cảm nhận được cái nỗi đau khổ của người ta, và chính vì những cái hành vi đó thì những cái nghiệp mình nó lại gây tạo nó rất là nặng nề. So anger is really powerful, you know. So if we develop anger so much, so that much dangerous, and also seriously correct negative karma, but also that opposite. So if we can develop compassion, also more than powerful than anger. Anger we can control everything. Everything cover. Compassion can, you know. But we are unfortunately from beginning to up to now continually we develop anger, but we are not develop compassion generating bodhisattva mind. So that reason we continually stuck into the samsara. We are stuck and then so much suffering. Đó là cái hậu quả nặng nề của cái việc sân hận xảy ra, và thật sự là cái sự sân hận nó rất là nguy hiểm, nó tàn phá rất là nhiều mà chúng ta không có lưu tâm để mà nhận ra. Và nếu mà ai biết được thì chúng ta thấy rằng là cái pháp đối trị cho cái sân hận đó chính là cái lòng từ bi, cái lòng thương yêu. Và thật sự là cái lòng thương yêu này có một cái năng lực không thể nghĩ bàn được. Với cái lòng thương yêu thật sự khởi phát trong tâm mình, chúng ta có thể xóa giải và hóa giải tất cả những cái hận thù. Tuy nhiên rằng là vì không có lưu tâm đến vấn đề này, do vậy rằng là từ vô thủy cho đến bây giờ
tức là rất lâu những cái đời kiếp trước đây cho đến bây giờ chúng ta cứ mãi tích lũy những cái sự sân hận ở trong tâm mình, và càng ngày như vậy nó càng dày đầy lên và nó gây cho chúng ta những cái nguy hại không lường. Like example, Shantideva says, how to we can in order to control on our anger. Like if you try to controlling all of the this country, so you cannot able to really control, because if you try to controlling, and the more enemies, more against coming. So how to we can able to control? Like Shantideva says, like for example, that is like you try to cover all of this earth, covered by leather, impossible to you can cover, you know. So how to you can cover? So you can wearing your shoe, so then you will be very safe and very smooth. So if you can control your mind, negative mind and anger mind, turning to compassion mind. So then surround by you, and if you are good compassioner, good practitioner, so all of those surround by you, everything coming be your friend, not enemies. So we can best ways control on our anger. Và như Ngài Tịch Thiên, Bồ Tát Tịch Thiên có nói rằng là cái việc mà Thầy nói rằng là cái việc mà chúng ta muốn xử lý tất cả những cái mối bất hòa, những cái hiềm khích của xã hội hay của những người khác gây ra bằng cái sự sân hận, để tất cả mọi thứ muốn biến theo như ý mình là cái điều rất là khó có thể xảy ra. Và cái hình tượng mà Ngài Tịch Thiên có nói rằng là chúng ta không thể nào lót da ở trên toàn cái thế giới vũ trụ này để cho chân chúng ta êm, chi bằng mình chỉ cần lót da vào ở trong chân mình để mà mình đi. Thì cái điều đó muốn nói lên rằng là tự chúng ta hãy quán chiếu và xử lý những cái sự sân hận ngay ở trong tâm thức của mình. Với cái việc mà chúng ta xử lý được cái tâm thức của mình, thực hành để mà giảm thiểu đi cái sự sân hận, thì chúng ta biến được tất cả những cái nóng giận đó sẽ trở nên cái lòng yêu thương từ bi, và ngay từ trong tâm thức chúng ta, chứ không phải đợi đến cái ngoại cảnh nó xuất hiện rồi chúng ta mới xử lý. So that first one we killing engage to that way. So secondly, when we killing engage to with this desire, attachment, like attachment to, like for example, when we killing, and the most killing which is we wishing to eating, that kind of desire, you know, like fish and other animal, cows, like some animal also we looking for horn and tusk and the bone, many different we looking desire to kill. So we never putting our possessions there. So then we thinking all the living beings very much they're putting like our food, you know. We always like talk about the taste and never think of their breathing, how much painful, all those things. So we always engage to killing, and sometimes our body, tiny body, and the small holes feeding, and the tiny body is wearing every day, daily our life, so much correct and negative karma, but we don't really understanding, we don't really analyze. Điều thứ hai đó là phạm phải ác nghiệp đến từ cái tâm ham muốn, muốn thỏa mãn được cái món ngon vật lạ. Rất là nhiều cái loài chúng sinh hữu tình, từ những cái loài hải sản, tôm cá đến những cái loài lớn hơn cũng phải bỏ mạng vì cái điều này, và cũng như là những cái ước muốn liên quan đến cái việc mà lấy da, lấy lông, lấy sừng để làm nhiều cái điều mà để thỏa mãn cái tham muốn của loài người. Thì chẳng bao giờ mà chúng ta lại lưu tâm để mà đặt cái hoàn cảnh của mình vào hoàn cảnh của các chúng sinh đấy để thấy rằng là nó khổ đau như thế nào. Nhiều khi là nhắc đến một cái loài vật thì cái ý tưởng đầu tiên xuất hiện trong tâm của mình đó là cái loài đó có thể làm được cái món gì, cái món đó ngon hay dở như thế nào. Và cái điều này nó đã tạo cho chúng ta cái sự ham muốn không ngừng dứt, và đồng thời nó cũng tạo những cái nghiệp rất là nặng nề. So all the Buddhist practitioners must be, we can think all other life, other beings, situation. So especially sometimes also I can see on my eye that a student or practice Dharma long time, and then going to sightseeing and sometimes catch up fish and just like play toys, you know, never thinking these other beings putting hope
and cutting throat and leave up everything is how much painful. Never think that way, you know. Not talk about and putting in the hot saucepan, cooking by hot oil or boiling in the water, cooking those things, experience, you know. Never thinking. So we should consider all those things. So if we are situation of that kind situation, so then how we can imagine? Sometimes we care so much in our body, you know, and so many lotions, so many sunblocks, so many creams. Even we are going to in the sun, we care so much, you know. So if we grab from water and then boiling in the hot oil or hot water, how imagined that much suffering, you know. So we can sometimes we can think, consider. So then we can slowly able to develop compassion. Đã là một Phật tử hoặc là những người đi theo con đường thực hành Phật pháp thì nói chúng ta luôn luôn phải lấy cái an vui của muôn loài làm cái gốc của bậc thực hành của mình. Nhưng mà nhiều khi có những trường hợp là những Phật tử rất là lâu năm, khi mà có những cái thời gian rảnh rỗi thì hỏi đi đâu thì hôm nay đi câu cá giải trí, tức là đi câu cá để lấy làm niềm vui. Không biết có ăn hay không, nhưng mà thầy nói khi mà mình nghĩ đến cái việc mà cái móc câu nó móc vào trong họng của con cá đó, rồi giật rồi kéo rồi đưa nó lên, nó đau đớn vô cùng. Rồi chưa tính đến là nướng, chiên, xào đủ mọi loại. Thì thật là đau khổ khi mà thầy nói là bản thân con người chúng ta lo lắng cho cái thân của chúng ta rất là nhiều, sử dụng đủ mọi loại mỹ phẩm để bảo vệ một chút xíu những cái làn da của mình vân vân, để khỏi phải nám, phải đen, phải xấu. Nhưng mà đối với loài khác thì chúng ta lại không có nghĩ về cái sự đau khổ của những cái loài như vậy. Do vậy thì cũng khuyên chúng ta cần phải nghĩ đến nỗi đau của loài khác, thì từ đó cái lòng từ bi nó mới sinh trưởng và nó mới trưởng dưỡng được ở trong tâm của chúng ta. So now third one, killing by which is from ignorance. Sometimes when different religion think and the thought ways, or we can treat only human beings very kind and very loyal to. So rest of our everything like giving whatever we call God, or giving by food for us. So then we killing with ignorant mind. And sometimes like killing and then sacrifice for God, offering blood, all those things, because of this ignorant mind. And when we engage to killing, so that also a very heavy negative karma to kill with the ignorant mind. Và cái điều thứ ba đó là giết vì vô minh. Cái việc sát hại chúng sinh vì vô minh nó đến nhiều khi từ một cái việc là thiếu đi cái trí tuệ để thấy được rằng giết hại chúng sinh luôn luôn là những cái điều xấu. Nhưng mà nhiều khi nghĩ rằng là có một cái vị linh hiển nào đó cần phải có sự dâng cúng, thế là chúng ta giết hại chúng sinh để dâng cho những cái vị như vậy. Thì đó là một cái sự vô minh mà đã tạo ra cái hành vi sát hại. So when we engage to killing activities, so that can cause of negative karma result. Even all the enlightened beings, so need able to purify, need to repair these killing activities. Like for example, one of the great scholar called Nagarjuna. Nagarjuna, which is a king. So when he was a king, many lifetimes, so he purified most like negative karma already. So he is turning to which is deathless. Deathless. So Nagarjuna has also a second brother. So normally all the royal family who is oldest son becoming a king. And then second son always wondering, he asked his mother, so when I have a chance to wearing this crown made by which is eagle feather and like jacket and also crown. So then mother said, you have no chance, because firstly older son is Nagarjuna, and secondly Nagarjuna is deathless, so he purified negative karma already. So you have no chance, but you have options. So if you ask Nagarjuna, so can I take your life? So he is a bodhisattva, probably he can say yes. So then he went to see Nagarjuna, so he asked, can I kill you? He said, oh, if you wishing to, you can.
Nagarjuna becomes bodhisattvas, you know. So then, same time he bring very, very sharp on the knife and hit the Nagarjuna's head. Cannot cutting because he purified already. Like when we hit and the spares like this, cannot able to cut. So then Nagarjuna said, when I was in the Saranath, there during that time when I was another lifetimes, when I gardening in the garden, so during in the grass, so that karma is not yet purified. So when you bring that piece of grass, you can hit my head. So then only that can able to chop my head. So then he looking for that grass, bring there and hit Nagarjuna's head. So dropped Nagarjuna's head in the ground. So then he becoming king, you know. So even those kind of enlightened beings, so engaged to killing, even that killing is intentionally killed, you know, not 4 points is enough. He don't have intention to kill. So need to purify negative karma. That way, of course, our ordinary form, ordinary people, definitely we need to repair these killing activities. Và khi mà chúng ta đã tạo nghiệp thì chắc chắn là chúng ta phải trả cái nghiệp đó. Thì thầy nói rằng là trong kinh có một câu chuyện nói về Ngài Long Thọ Bồ Tát. Thì ở một đời tiền thân rất là xa xưa, Ngài đã là một vị vua. Và vì Ngài là một vị Bồ Tát và đã có cái thời gian tu tập và chứng ngộ Phật Pháp, do vậy là Ngài có thể duy trì và kéo dài thọ mạng vô số kiếp. Thì Ngài có một người em, cái người này thì có cái tâm ganh tị rất là lớn và tâm tham muốn để trở thành vua. Và cái người này nó hỏi mẹ rằng là khi nào thì con mới có thể để mà lên ngồi ngai vàng, để mà khoác lông bào của cái lông chim thật là đẹp đẽ, đội vương miện. Đấy, thì người mẹ nói rằng là duy nhất khi nào anh con không còn ngồi ở đó thì con mới có thể lên được, nhưng mà anh con là bất tử rồi. Thế thì người này mới đến gặp Long Thọ Bồ Tát để nói rằng là rất là muốn lên làm vua, muốn ngồi ngai vàng. Tuy nhiên mẹ có nói rằng là anh là bất tử như thế, do vậy rằng là làm sao mẹ có thể lên được. Chỉ khi nào anh chết đi thì may ra thì em mới có thể lên làm vua. Thì Ngài Long Thọ vì là một Bồ Tát và Ngài đã đạt được cái sự chứng ngộ, cho nên đối với Ngài những cái chết nó không phải là vấn đề. Thì Ngài có nói vâng như vậy thì em hãy hành động tùy theo ý muốn. Thế là cái vị kia rút cái gươm ra và chém vào ở trong cổ của vị Long Thọ Bồ Tát. Tuy nhiên vì đã đạt được cái mức độ chứng ngộ cao cấp, do vậy cái việc mà gươm giáo không thể nào hãm hại được Ngài, mà nó đi ngang cổ Ngài giống như là chúng ta quơ vào trong không khí. Thì Ngài mới nói rằng là thật ra nếu mà muốn cắt cái đầu ta xuống thì chỉ còn duy nhất một cái điều này là người có thể làm, đó là trong đời tiền kiếp ở Sa Nặc thì lúc đó do làm vườn ta đã vô tình giết chết một con sâu, do đụng vào cái đám cỏ cho nó cắt ngang người một con sâu. Do vậy bây giờ ngươi hãy tới đó lấy cái cây cọng cỏ đó đi về đây thì mới làm được cái việc đó. Thì sau khi đi lấy cái cọng cỏ đó về, người em đã phạt ngang và cái đầu của Ngài Long Thọ đã rớt xuống. Câu chuyện nó không ngừng ở đó, nhưng mà Ngài trích dẫn một ít để thấy rằng là đối với những cái vị đã đạt được cái sự chứng ngộ trong cái việc tu tập mà vẫn còn sót lại những cái nghiệp chưa trả, thì bằng cách này hay cách khác rồi nó cũng phải trả cái nghiệp đó. Do vậy huống chi chúng ta là những chúng sinh bình thường thì hãy cố gắng hết sức để tránh tạo bất kỳ những cái nghiệp xấu ác nào. Vì dù là những cái nghiệp nhỏ đã gieo trồng rồi thì sớm hay muộn gì khi mà đủ duyên chúng ta vẫn phải trả cho những cái nghiệp như vậy. So if we engage to killing activities, so that is non-vicious actions. So now non-vicious actions, how to we can able to turn into vicious actions. So now we talk to killing, like for example, if you can see like whoever very seriously ill and whoever living very difficult circumstances, and then you can compassionately you can help like this difficult situation if you can able to make and better conditions. And then especially all the other animals, like for example sea animal, a wild animal, like every day, and all the human beings, so how much
killing and torturing and the painful situation we are doing. So much as we can, whatever you can afford, and then you can release them very difficult situation. So then that is virtuous actions. So then when we engage to virtuous actions, so you can see, and sometimes some people, when they are born from mother's womb, age 80, 90 years old, always really good conditions and always very good health, never sick. Because this source of the accumulation merit of the past life, not killing, engage, and then helping other beings, releasing and other living beings, and that reason then good health. And some people, when born mother's womb to age, even they are living 60 or 70, 80, continually all unvariable conditions, always ill so much, because that cause of negative karma results. Engage to killing or hurting other beings. This is negative karma result. Và những cái điều thầy vừa chia sẻ với mọi người đó là cái phần gọi là ác nghiệp đến từ cái việc sát sanh thì nó thật là nghiêm trọng. Tuy nhiên rằng là khi mà chúng ta lưu ý điều này thì mình có thể chuyển hóa thành từ cái ác nghiệp thành cái thiện nghiệp. Thì để làm được cái điều này, chúng ta có thể thấy rằng là đầu tiên mình có thể giúp đỡ được những cái người đang có những cái hoàn cảnh khó khăn, bệnh, đau, yếu. Thứ hai đó là chúng ta cố gắng phóng sanh cứu vật, tất cả những cái loài thú hoang, những cái loài hải sản, những cái loài đang bị giam cầm tra tấn. Thì khi mà chúng ta cố gắng giúp đỡ những người đang có cái bệnh đau yếu và mình cứu cái mạng sống của tất cả những cái loài chúng sanh khác, thì qua đó chúng ta sẽ tích lũy được một cái lượng công đức lớn. Và cái điều này thể hiện ở chỗ mình có thể thấy có những vị sống 80-90 tuổi hoặc hơn nữa vẫn khỏe mạnh như thường. Chắc chắn những điều này đến từ cái nghiệp quá khứ, họ không phạm sát sanh và họ còn phóng sinh cứu vật. Còn ngược lại, khi phạm vào cái nghiệp sát đó thì sau khi mà phải trả những cái quả ở những cái nơi chốn khác, thì nếu có tái sinh vào cõi người, dù rằng là sống 60-70-80 tuổi nhưng gặp rất là nhiều cái khốn khó về cái sức khỏe, bệnh tình, đau yếu liên tục. Sometimes ordinary beings never thinking. So saying, we talk about the karma always, cause and effect, but saying, oh, who knows? Nobody can see. But actually, we can see very, very clearly karma and the cause of effect, So this, we can look at this, all the human beings' life. There are many different conditions, many different situations, because this is not arranged by God, not arranged by Buddha. This is arranged by cause and karma effect. So entirely all the living beings the same. We all wishing having good conditions and the living and the peaceful and the very nicely. But we doing always opposite, doing wrong things. So then these wrong things can cause of negative karma result and the many different levels. Some luxury conditions, because that are not just only working hard, that reason and the past life good karma correct. So that reason and the work hard and together and good conditions. Some average conditions, because that also not much engaged to negative karma and the working hard, good condition. And some very hard conditions. Why? Because past life engaged to all those negative activities, cause of negative karma result. And this life, no matter how much you working hard, very, very difficult to, in order to build up good furniture and the very harsh conditions. We can see karma and the cause of a result very, very clearly. But sometimes we are not using on our mind, and then blindly we can also thinking different ways. Thì khi mà trong Phật giáo chúng ta thường nói về nghiệp rất là nhiều. Nhiều người thì không có cái niềm tin sâu sắc về cái mà gọi là nhân quả nghiệp báo này. Và nhiều khi họ còn phản bác rằng là nó ở đâu, nó ra sao và có ai thấy được cái nghiệp nó như thế nào hay không. Tuy nhiên nếu mà mình nhìn vào cuộc sống thì thầy nói nó rất là rõ ràng. Khi mà trong cái cuộc sống này, cái hoàn cảnh sống của rất là nhiều dạng chúng sinh khác nhau đã thể hiện cái gọi là nghiệp. Thì khi mà
cái điều này tất nhiên chúng ta biết nó sẽ không tạo ra bởi một cái vị trời, vị thần nào, hay nó đã được sắp đặt sẵn ở như là một chương trình. Tất cả đều đến từ cái nghiệp mà chúng ta đã gieo trồng. Nhiều người chúng ta muốn có hạnh phúc nhưng mà lại làm những cái điều trái ngược lại, cho nên là nghiệp thức nó được tạo theo đủ kiểu, và từ đó dẫn đến nhiều cái hoàn cảnh sống, nhiều dạng chúng sanh rất là khác nhau. Tùy mức độ mình thấy rằng là có những người trong cuộc sống họ hưởng thụ cái cuộc sống của họ rất là thành công, sống trong cái cuộc sống giàu sang và phú quý, rất là hạnh phúc đến viên mãn cuộc đời. Nhưng mà có những người thì làm rất là cực khổ, tuy nhiên vẫn không có được cái khả năng để tích lũy được một chút nào, và nhiều khi có đó rồi lại mất đó. Thì tùy cái mức độ khác nhau, vô số dạng nghiệp đã tạo ra cũng dẫn đến vô số kiểu khác nhau của cái điều kiện hoàn cảnh sống của chúng sanh. Và chính vì vậy chúng ta có thể thấy đó là một trong những cái minh chứng rất là rõ về cái sự tác hợp của các nghiệp duyên nó xảy ra trong cuộc sống mình. So second, non-vicious actions, which is stealing. And stealing also three different ways with stealing. So which is firstly we are hiding and then slowly go into this whatever you intention to stealing this other people's belonged things and stealing. And the second one, which is you using power, like you are background very powerful, and then using this power and method, and then also you can stealing. And the third one, which is you using technique, and normally when we do business, so which is many great teachers said actually everything include 10 non-vicious when we doing, but we don't really analyze that way. But now third one, which is normally when you bought that value $10, so then even not really good quality, and then we always saying, oh, my product is best qualities, so very good, and then like cheaper than other, you can make like $100 or $50 making effort, and we telling that three different ways, so then also engage to correct negative karma. Và đến cái bất thiện nghiệp thứ hai, đó là cái phần liên quan đến thân nghiệp trộm cắp. Thì khi mà nói đến trộm cắp này thì thứ nhất có ba cái dạng. Thứ nhất đó là mình lén lấy, hay mình gọi là trộm cắp. Thứ hai là cưỡng đoạt dùng sức mạnh hay là cướp, và thứ ba đó là dùng kỹ thuật, thì trong cái từ ngữ của mình gọi là lừa đảo. Thì trong ba cái dạng này là nó tổng hợp lại của cái phần gọi là trộm cắp. Và nhiều khi thì trong cái công việc làm ăn có những kinh sách nói rằng là nhiều khi trong làm ăn mà nếu mình không lưu ý thì coi chừng là cũng đã bao gồm cả thập ác nghiệp nằm ở trong đó về một cái mức độ nào đó. Ví dụ như là mình có một cái món hàng thì nói là giá nó không tới 10 đồng, và mình biết nó không phải là loại tốt nhất, nhưng mà luôn quảng cáo đây là cái loại siêu phẩm tốt nhất và không có thể nào có cái loại tốt hơn như vậy, và bán với giá 100 đồng, 50 đồng vân vân. Thì khi mà mình đã biết được cái giá trị thật của nó không phải là tốt nhất như vậy, nhưng chúng ta cố tình nói cho nó hơi sai biệt như vậy, thì rõ ràng là về một mặt nào đó nó cũng đã có một cái ý định là muốn mọi người phải mua cái món hàng đó cho bằng được, bằng cái lời nói thuyết phục của mình. Thì đó là cái điều mà thầy nói liên quan đến cái phần bất thiện nghiệp thứ hai. So whatever we do, everything always we engage to negative karma, correct negative karma. But most time we don't really analyze which ways. So whatever we do in the daily our life, this thing correct negative karma, but normally covered by all ignorance. Then continually we go how much we are deep into the dharma. Trong cuộc sống thường hàng đó, chúng ta nhiều khi không lưu ý, và chính vì cái việc mà mình thiếu đi cái sự quán chiếu và không nhớ, cho nên rằng là mình hay phạm vào những cái nghiệp mà lại do cái vô minh nó che mờ đi, thì lại càng về sau chúng ta lại cứ đi theo con đường đó, và cái nghiệp chúng ta tạo ra nó lại càng ngày càng sâu dày hơn. So if we engage to stealing, so that is non-vicious actions. So now how to we can, in order to turn into vicious actions, so which is without stealing,
giving generosity. And the generosity also have 3 different types. Sanzeng Norje Jemba, Menjek Jab Jemba, Tamba Chuji Jemba, which means Sanzeng Norje Jemba, which is we giving just like ordinary things, ordinary material, whoever need, like food, whoever need like medicine, all those things, giving generosities. And the second generosity, Tamba Chuji Jemba, so which is giving teaching. So when giving teaching, you receiving teaching, so you can able to pacify all the 5 defilement, particularly when you are good practitioner, understanding Dharma. So this can also develop, you can your happiness and compassions. And also third one, Menjekjab Jejemba. So that is not for ordinary life. Talk about like for example already achieved Buddhahood, like Buddha life, you know. And Buddha Shakyamuni was many thousands lifetimes reborn and redied. That time sometimes Buddha life also he sacrificed his body giving to hungry tigers, and many ways he's giving even his precious body to generosity that ways. So then earning accumulation merit. Và để làm sao chúng ta tránh phạm phải vào những cái nghiệp bất thiện này thì đối với cái việc mà trộm cắp đó thì cái thực hành thiện hạnh đối trị lại đó chính là chúng ta thực hành hạnh thí. Khi mà chúng ta thực hành hạnh thí đó thì có những cái điều lưu ý. Thứ nhất đó là cái phần gọi là tài thí, tức là mình cho mọi người những cái vật phẩm và thức ăn, thuốc men vân vân thuộc về vật dụng. Thứ hai là pháp thí, đó là mình giúp cho họ có được những cái bài pháp hay những cái sự hướng dẫn để làm sao họ có thể có cái phương tiện để mà tu tập. Thì khi mà một người có được cái giáo pháp để tu tập đó, nếu mà tinh tấn mà đủ duyên lành thì họ sẽ tịnh hóa được hết đi tất cả những cái ác nghiệp ác chướng, đồng thời là có thể phát triển được cái trí tuệ từ bi và hạnh phúc của bản thân họ cũng như là của mọi người xung quanh. Thứ ba đó là cái gọi là vô ý thúy, là một cái ban cho sự không sợ hãi, mà đặc biệt là thầy muốn nói đến một cái thí thuộc dạng rất là phi thường. Nhiều khi chúng ta ở cái mức độ này mình chưa làm được. Đó là những câu chuyện chúng ta từng nghe về đời tiền thân của Đức Phật. Thậm chí Ngài đã thí cho cả cái thân mạng của mình cho những cái loài thú, chẳng hạn như loài hổ, để mà có thể cứu giúp con hổ mẹ, để từ đó để giúp cả đàn con còn sống, thí cả cái thân thể của mình. So giving generosity also have 4 method, and when not that 4 method not enough, so then not turning to pure generosity. Sometimes, like for example, when you give me this hot thermos, and then give me already a long time ago, but still hold by with your attachment. So I offer this thermos to Rinpoche. He continually using or not, and when I use, so then you feel good, you know. Or I offer this, always using. So when I'm not using, I give to someone, especially you see, so then you feel upset because I offer to him and this is used for him, so give to someone. So you offer already, but hold by very strongly attachment. So then this kind of offering not really pure and also not very good. So jemba jenza lengpo tung butong jiktin deba power sinjisa, which means when you giving generosity or when you offering, so without any aspecting. So I want that master or that lama, that Rinpoche giving me looking like special than other students, and that reason I want offering. So then wrong motivation, because hold by attachment. I offer with my pure motivation, so then this offering is also emptiness, and without aspecting anything, and the giving things, object also you can analyze, emptiness. So using this theory object, and when you offering, so then we don't need to aspecting or I can get accumulation merit or not. So naturally we earn accumulation merit. So which ways best offerings with that ways when we earning accumulation merit,
that way, like for example, now, as I early mentioned to you, so some people no need to work too hard, always naturally comes everything very smooth, because that also duty of the past life positive karma. Some people working extremely hard, but very, very difficult to get good furniture, because that past life engaged to particularly and strailing this negative karma result, and then very difficult to you can get good conditions. Và nhắc đến cái hạnh thí đó thì thầy nói rằng là có 4 cái điều cần lưu ý để mà làm cho cái hạnh thí chúng ta nó được nở hoa công đức đầy đủ. Thứ nhất đó là khi mà đã thực hiện cái hạnh thí rồi thì chúng ta là không nên có cái sự trụ chấp bám chấp vào ở trong cái cúng phẩm, ở trong cái món mà chúng ta đã cho đi. Ví dụ cái điều này đó là nhiều khi có ai đó cúng dường cho thầy một cái món nào đó, chẳng hạn như là một cái bình nước, mà sau đó đã cúng rồi thì coi như là của thầy đã cho ra, nhưng mà vẫn giữ cái tâm bám đó là cái đó của tôi cúng thầy, và nếu thầy không xài nhiều khi bị giận, và cứ dòm ngó ngó xong là thầy có xài của dùng của mình hay không, hay là lại đem cho người khác rồi, mà nhiều khi thầy đem cho người khác thì khởi lại cái tâm không vui, mặc dù cái món đó đã cúng đi rồi, và như vậy thì trở nên là một cái sự cúng dường không có thanh tịnh, thì lại rất là phí cái công đức đã dâng cúng của mình. Thứ hai đó là cái sự mong cầu trong cái việc mà thực hành hạnh thí, đặc biệt là khi mà một cái vị nào đó cúng dường cho tăng đoàn, và đặc biệt khi mà có những cái phẩm cúng lớn thì thường là phải mong một cái sự đối xử đặc biệt khác với người khác, và cái tâm mong cầu này lại là một cái thuộc về cái gọi là cũng bất tịnh trong cái sự dâng cúng dường, chính làm cho chúng ta lại mất đi cái công đức. Do vậy là khi mà chúng ta đã dâng cúng đó thì thầy nói mình cứ nghĩ tới cái gọi là cái cảnh giới của tánh không, thì cứ đơn giản là chúng ta không thấy cái đối tượng mà chúng ta dâng cúng, cũng không nghĩ đến cái vật dâng cúng, và cũng chẳng nhớ đến cái người thực hành cái hạnh dâng cúng là chúng ta. Thì khi mà mình đã dâng cúng là xong, chấm dứt cái hành vi đó, thì chúng ta không quan tâm đến những cái điều đó nữa, thì chắc chắn công đức chúng ta sẽ có và sẽ rất lớn, sẽ rất là đầy đủ. Và khi mà chúng ta đã tích lũy được công đức thật là nhiều rồi đó, thì như thầy vừa nói thì cuộc sống của mình sẽ rất là nhiều cái điều thuận duyên nó đến, rất là dễ thành công, chúng ta làm việc gì cũng dễ thành công. Ngược bằng mà nếu thiếu đi công đức thì mọi chuyện khó khăn nó lại đến với mình, bất kể là chúng ta đã khổ cực như thế nào thì cũng rất là khó thành tựu. So now, third non-virtuous actions, which is we are if monks, nuns, so then has already monks have 253 vows. Nuns have over 300 vows, and then lay also practitioners, which is whoever taking refuge, and also have 5 precepts. So not allowed to engage to sexual misconduct. So those sexual misconduct sometimes I think practitioners misunderstanding. So when you have a partnership and husband and wife, not allowed to engage to when you becoming Buddhism, not allowed to engage to that kind of activities, and then sometimes I can see and the family very much relationship destroyed. That's totally wrong. So talk about that, which is or you already have in the partnerships, so then not hanging around outside and engage to those kind of activities. So when we engage to those kind of activities, so then this can cause very heavy negative karma, and also break everything. And the same time, let's talk about, and sometimes special day, and also special holy place, and the holy image, and like special multiple day. We have many, like 8th Medicine Buddha Day, 10th Guru Rinpoche Day, and the 15th full moon, and the 25th darkness day, 30th full moon, all those kind times. So then much as you can avoid activity, all those kind. So then less correct negative karma. So doesn't mean when we becoming Buddhism, so totally we need avoid like becoming monks and nuns. Not like this. Và
Thầy có nói rằng là đối với các vị xuất gia thì đối với tăng là 253 giới, còn đối với các vị ni thì hơn 300 giới. Đối với các vị xuất gia cần phải giữ. Còn đối với Phật tử tại gia thì hình như là chúng ta có 5 giới thôi, và trong đó cái giới thứ 3, cái giới đầu tiên đó là sát sanh, không sát sanh, thứ hai là không trộm cắp, và giới thứ 3 đó là không có phạm vào tà hạnh. Thì cái việc mà cái giới tà hạnh tà dâm này có nhiều người lại không có hiểu đúng, và khi mà bước vào con đường thực hành Phật pháp là hầu như ngưng hẳn cái việc quan hệ ở ngay cả trong đối với vợ chồng của mình. Thì đây là một cái hiểu rất là sai lầm, và nhiều khi chính hiểu sai như vậy đâm ra dẫn tới cái bất hòa trong cái hạnh phúc của gia đình. Thì khi mà nói đến cái tà hạnh này, tức là thứ nhất là mình không có quan hệ ngoài vợ ngoài chồng, thứ hai là lưu ý về nơi chốn. Nhiều khi là với vợ chồng mình nhưng mà ở những nơi có đặt tranh ảnh tượng Phật hoặc là những nơi thờ tự là mình không có làm những cái việc như vậy. Hoặc là những cái thời điểm thì trong một tháng thì thường là có những ngày rằm, ngày mùng 1, 15 và ngày mùng 8, ngày 10. Thì tùy quý vị về mình xem cái lịch đó để mình có thể tiết chế ở những cái phần đó để tránh vào cái nghiệp này. So when we engage to those kind activities, so that is non-virtuous actions. So we are not engaged in these kind of activities. So when you taking 5 precepts, hold precisely. So this can beneficial to when we reborn precious human life. So you can see sometimes like whoever keep and pass life, that kind of vows. So when we are reborn human life, so everything perfections like body shapes and the voice and everything, because source of the positive karma, we taking discipline, hold precisely, so that positive karma. So if we engage to those kind of negative karma, then when we are reborn, so many negative signs, and the body also not looking that good, and naturally also very bad smell and the body, and all the many negative signs and the many belt marks and the face and the body. So because that cause of negative karma result. Và đối với cái giới này đó thì mình biết rằng là nó cũng nằm ở trong ngũ giới của người Phật tử tại gia. Nếu mà mình gìn giữ tốt ngũ giới và đặc biệt là cái giới này thì chúng ta tái sinh chúng ta được tái sinh trở lại làm người, thì luôn có được cái thân tướng đẹp đẽ, có được hảo tướng, có được những cái giọng nói thật là cuốn hút, vì mình đã gìn giữ cái giới rất là thanh tịnh. Còn ngược lại nếu mình phạm phải vào những cái giới này thì nhiều khi cái sự tái sinh trong cái thân người của mình thì nó bị những cái khiếm khuyết trên thân thể, và đồng thời những cái bất hòa trong gia đình cũng thường xảy ra. So that theory from our body parts. Actually our body parts precepts so much easy to we can hold because we can control, you know. Now these 4 from our speech parts. So that's very, very hard, you know. So sometimes with controllers, and we can also spit out everything. So we correct the negative karma. Và vừa rồi thầy giới thiệu 3 cái gọi là bất thiện nghiệp đến từ thân, và đồng thời 3 cái thiện nghiệp và cách đối trị. Tiếp theo thì thầy nói về 4 cái phần đến từ khẩu. Nhưng mà thật ra 3 cái gọi là bất thiện nghiệp mà đến từ thân đó, nó còn tương đối dễ để mà mình có thể kiểm soát. Chứ mà thầy nói 4 cái nghiệp mà nói về khẩu là nó khó lắm. Tại vì thường là cái khẩu chúng ta nói ra rất là nhanh mà thiếu cái sự suy nghĩ và kiểm soát cái lời nói. So now from our speech parts 4, first one, which is lying. Lying, and sometimes we lying purposely, or sometimes not purposely. So sometimes you have a good attention if you're lying. That is not harmful anyone, but not correct negative karma. Like for example, that is someone try to harm and chasing, and then chasing, when they ask you if you seeing this person, you seeing, but because you are good motivation, you say no, I haven't seen. That is not correct negative karma because of your good tension. So wrong tension. So then sometimes like particularly like for example practitioner, you know, sometimes wrong imagination.
when you practice, sometimes we have many different experiences when we practice Dharma and meditation, visualization. And sometimes you have something experience, say, oh, I'm see Avalokiteshvara, I'm talking to Avalokiteshvara, and that kind of imagination. And sometimes I can see also monks and nuns try to also predict other people's mind, other people's situation, try to reading their mind, you know. So those kind of lying when we engage to, which is very, very hygienic to come. Trong 4 nghiệp của khẩu đó thì đầu tiên đó là nói dối. Nói dối này thì nó có thể là nói dối có mục đích, hoặc là nói dối nhiều khi cũng không có một mục đích rõ ràng. Và nhiều khi trong cái phần mà nói dối có mục đích thì có những cái mục đích, những cái ý định tốt, chẳng hạn như là thầy nói là mình nói dối để mà cứu người. Ví dụ như là mình thấy một người đang bị truy đuổi, hãm hại mà có thể là mất mạng nếu mà để cái đám người đó có thể tìm ra, thấy họ trốn ở đó nhưng mình nói là mình không biết, thì rõ ràng là nói dối. Nhưng mà cái dối này có mục đích để giúp cho người ta có thể giữ gìn mạng sống, để đem lại cái lợi ích cho một cái người nào đó, thì cái phần này nó không có phải tạo ra những cái nghiệp. Tuy nhiên bên cạnh đó có những cái mục đích không tốt, và thậm chí thầy nói là nó lại liên quan đến cái việc tu hành nữa, thì cái điều này rất là nguy hiểm. Chẳng hạn như là một người thực hành thiền định hay là một cái pháp tu nào đó một thời gian, và kể cho người khác nghe là tôi đã có được cái sự kinh nghiệm trong cái pháp tu này, tôi gặp được Đức Quan Thế Âm, Ngài có thể nói chuyện trực tiếp với tôi, hay là tôi hỏi Ngài chuyện này chuyện nọ. Thì đây là những cái điều mà thường là đến từ cái sự không chân thật trong lời nói. Và thậm chí không chỉ là Phật tử tại gia, mà ngay cả bậc tăng ni nhiều khi cũng đi, mình dùng chữ là cứ đi nói cho người khác biết tương lai của họ sẽ là này, sẽ là nọ, vân vân. Thì những cái điều mà phỏng đoán tương lai của người khác, hay là cố tình, thầy nói là giống như là mình có thể thể hiện khả năng đọc được cái suy nghĩ người khác, thì những cái dạng đó cũng thuộc lại là những lời nói không chân thật. I can tell you one story, you know. So during the Kadamba time, Kadamba Lama, one Lama have one disciple. So when disciple was coming very famous, so he go many different places, he giving teaching, and many students coming. But his teacher is a little bit concerned him, and he's trying to be popular. He concerned. So then teacher is coming, just like wearing very like dirty robes, looks like poor beggar, you know. And far away he did prostration also. And just then this teacher student sit on the throne, he's giving teaching. But because his teacher is wearing very looks like poor robes, you know, and then he didn't want to lose his face, and then he pretending he didn't recognize. So after finish teaching, so then he on the way he see his teacher, he did prostration to his teacher. So then teacher said, "You see already me long time ago. Why you didn't prostration to me? Now why?" He lying. Said, "No, I haven't seen you before." So because this lying teacher and student between and the correct negative karma, and then he both eyeball coming and ground because he engaged to lie. Thầy có kể một câu chuyện ở trong kinh cũng rất là lâu rồi, từ thời các vị Kadamba, là những cái vị thực hành pháp từ ngày xa xưa ở Tây Tạng. Thì có một cái vị Kadamba lớn tuổi, và vị có những cái người đệ tử rất là giỏi. Thì khi mà lúc thầy trò còn ở gần nhau theo truyền thống đó, thì bất kể là đang làm gì, khi mà thầy mình đến là thường là phải quỳ xuống để mà lễ lạy, hoặc là lạy dài. Ở Tây Tạng là lạy dài thầy mình từ xa, chứ không phải là đợi tới gần. Thì cái vị đệ tử của cái người thầy này, sau khi đi bắt đầu đã học pháp xong rồi bắt đầu đi hoàn pháp, thì sau cái thời gian hoàn pháp, cái vị đệ tử này trở nên hết sức là nổi tiếng. Càng nổi tiếng thì vị càng hoàn pháp nhiều, càng có nhiều đệ tử, càng có nhiều người tùy tùng đi theo để mà hỗ trợ cho vị, rất là nổi tiếng và rất là có vẻ như rất là cao sang ở ngay thời điểm đó.
Thì khi vị đi đến một cái vùng miền đó để mà hoằng pháp, ngồi trên pháp tòa cao và rất là nhiều người vây xung quanh để mà nghe giảng pháp họ, thì vị thầy quán chiếu được rằng là cái tâm của người đệ tử này, cái bản ngã nó đã tăng trưởng rất là nhiều rồi. Thì vị thầy quyết đến cái buổi giảng pháp đó để gặp người đệ tử. Thì vì cái vị thầy hết sức chân phương mộc mạc và mặc những cái áo gọi là những cái áo hành giả rất là đơn sơ và nhìn có vẻ như là nghèo nàn, khi đến một góc của cái nơi giảng pháp như vậy thì vị đệ tử thấy thầy mình nhưng mà vẫn tiếp tục cái việc nói chuyện giảng pháp. Đến khi mà mọi người đã về hết, không còn ai rồi đó, thì lúc đó mới chạy tới đảnh lễ thầy mình. Thì thầy hỏi tại sao lúc ta bước vào ở trong góc ngươi đã thấy mà ngươi không đảnh lễ, đến bây giờ ngươi mới đảnh lễ ta? Thì vị này nói dối rằng là lúc đó đông quá nên là con không có để ý được ai hết, bây giờ mọi người đi con mới thấy được thầy. Thì vì là một cái lời nói dối mà lại nói dối đạo sư mình là một cái trọng tội rất là lớn. Do vậy là lúc đó cái ác nghiệp nó làm hai con mắt của cái vị đệ tử này rớt ra khỏi trong mắt, rớt ra khỏi cái hốc mắt của mình. So when we practice Dharma, so purposely or non-purposely, try to not lying and telling truthful. So when we telling truthful, so which is turning to virtuous actions. So when we engage to lying, which is a non-virtuous actions, heavy negative karma. So if we are not engaged to lying, so this can earning accumulation merit. So sometimes you can see, and this life, some people dishonest, and no matter how much cheating, lying, or contact those things, but people always believe and very strongly and get something. Because this life, although that person bad, but past life earning accumulation merit, this accumulation merit can source of a good result, then people believe and trust. So if we engage continually in the lying, so that negative karma, so then very difficult to people believe and the trust, you know. All those things depends cause and the karma effect. Và nếu chúng ta lưu ý mình gìn giữ tốt cái việc này, mình chỉ nói những cái lời chân thật trong cuộc sống của mình, thì cái nghiệp đến đó là chúng ta luôn luôn có uy tín. Khi cái lời nói chúng ta nói ra là được mọi người tin tưởng. Và nhiều khi thầy nói cái nghiệp nó mạnh đến mức mà mình cứ nói đùa, nói chơi, nói giỡn, người ta vẫn cứ tin vào cái lời nói của mình. Vì chúng ta đã tích lũy được cái nghiệp luôn nói những cái lời chân thật. Còn nếu mà ngược lại mình cứ thường phạm vào cái sự nói những cái lời không chân thật thì chắc chắn đó là sau này cái lời nói của mình nó không có giá trị với mọi người, và cái lời nói chúng ta không có được cái sự tin tưởng của bất kỳ ai. So second one, which is gossiping. So gossiping is just a very, how to say, very common, and particularly many people comes together, and then so many different types and then gossiping. But we don't really analyze how much this can create negative karma, and especially how to say divan talk, you know. And divan talk, like for example, they are two different, very close to friend, and the friend, then this very close friend, so they are never thinking, never telling things, then correct, and they talk each other, and then try to crush. So this crush, so just not generally crush, so then many misunderstanding, anger, headache, many create their cause problems. Đến cái phần thứ hai của cái khẩu nghiệp đó là nói chuyện phím. Thì ở trong những cái nói chuyện phím này thì nói là bây giờ chắc nó đã hiện hữu ở tất cả mọi nơi rồi. Hãy cái chỗ nào mà nó có tụ hội lại là ở đó có rất nhiều những cái câu chuyện phím xảy ra. Và trong cái việc nói chuyện này thì lại có một cái phần bất thiện nghiệp nữa là nói cái lời chia rẽ. Cái lời chia rẽ này là cái lời nói mà làm cho những người đang có cái quan hệ tốt đẹp tự nhiên trở mặt với nhau, tự nhiên họ trở nên hiềm khích xung đột với nhau chỉ vì cái lời nói của người khác. So that reason Dharma practitioners when comes together, so we call everywhere a temple have signs
which is a noble sign, noble silent, you know, that very meaningful. When we noble silent, you can keep your body, your speech, your mind with purity and purely, and not talking too much, and then not create the negative karma and also all these correct problems. Và do vậy tại sao mà chúng ta đi vào trong một số các chùa đó mình lại thấy một cái biển hiệu để là hãy gìn giữ cái sự im lặng thanh cao. Thì khi mà chúng ta không có nói chuyện á, nhiều khi nó lại tốt ở chỗ là mình giữ được cái thân khẩu ý mình nó thanh tịnh, tránh tạo phải những cái nghiệp không hay. So if we engage to divine talk, so then this can correct the negative karma. Even we are reborn human life. Sometimes you can see some people have no friend because duty of the past life engage to divine talk. This can cause of negative karma result. So then not get where anyone. And we are not talking divine. So whoever having problems, you can encourage it too and be coming friend and try to fixing. And then this can cause of a positive karma. So when we reborn, so naturally comes everyone and the friends. So that also depends positive karma and negative karma. Và đối với việc mà phạm vào cái nói những cái lời chia rẽ đó, thì cái hậu quả đó là sau này dù có tái sinh nữa, chúng ta sẽ thấy rằng mà chẳng có ai muốn làm bạn với mình, chẳng có nhiều bạn bè. Và ngược lại, nếu mình luôn nói những cái lời tốt đẹp, tránh phạm vào cái giới này, thì sẽ có rất là nhiều bạn tốt và luôn sẵn sàng giúp đỡ chúng ta trong mọi cái hoàn cảnh khó khăn. So now, third one is, which is harsh speech. And when we follow Dharma, which is very important, Shantideva said, make simchitanayang teda ni letineda, which means when we looking even to each other, so your eye turning to like lotus, like genetic eyes. You can generally, kindly looking each other, and not like turning to like tigers and lions' eyes. So when you body actions also very smooth and very generally, and talk to people or showing actions, everything. So not using harsh speech. If we be using harsh speech and showing harsh body language, so that can cause also very heavy negative karma. Like for example, I will tell you one story. Như vậy thì phần thứ ba đó là nói cái lời thô lỗ, tức là cái nghiệp thứ ba của khẩu là nói những cái lời thô lỗ. Thì trong kinh có nói là khi mà nhìn nhau bằng ánh mắt thì hãy nhìn bằng ánh mắt yêu thương, giống như là những cái đóa sen dâng cúng lên cho chư Phật. Và khi nói với nhau thì nói bằng những cái lời nhẹ nhàng và những cái lời dịu dàng, chứ đừng nhìn nhau giống như là kiểu thầy nói là cọp béo đang nhìn nhau như vậy, ánh mắt dữ dằn. Hãy cố gắng gìn giữ cả lời nói và cả ánh mắt. Thì khi mà mình không lưu ý cái điều này, để cái sân hận nó thúc đẩy chúng ta có những cái lời nói hay những cái hành vi thô lỗ, thì chúng ta luôn tạo ra những cái điều không hay. Thầy muốn kể một cái câu chuyện minh họa cho cái việc này. So if we using so much harsh speech, so that story during the Buddha time. So Buddha's teaching one monk, so that monk always using harsh speech. So when that monk died, so Buddha can see too. So sometimes he said, "Oh, you looks like parrot, you looks like pig, you looks like dog, you looks like horse head," you know, like those kind of harsh speech using. So then Buddha said, this whoever using harsh speech, so then that monk 500 lifetimes parrot, 500 lifetimes dog, 500 lifetimes pig, 500 lifetimes horse need reborn because harsh speech negative karma. So which is a very, very heavy karma. You can imagine if we are one lifetime being born in the animal life, how much difficulties, and at the same time how much engaged to negative karma.
Câu chuyện nói rằng thời Đức Phật đó thì có một cái vị tăng ở trong tăng đoàn mà Đức Phật đã nhiều lần chỉ dạy nhưng mà vẫn không có chỉnh sửa được. Đó là cái cách mà vị nói chuyện với người khác hay là giảng dạy cho những người khác nó rất là nặng nề, thô lỗ, và vị thường dùng những cái từ chẳng hạn như là ví những cái người đó giống như là trâu, là bò, là ngựa, là súc vật, và chỉ thẳng vào mặt người ta để chữa những cái từ như vậy. Thì sau đó là cái vị này mất đi, và Đức Phật nói rằng là rõ ràng là cái vị đó phải trả cái quả cho những cái lời nói thô ráp của mình hướng về người khác 500 đời ở từng cái con vật mà cái vị đó từng ví người khác như vậy. Thì với một đời làm súc sanh đã là khổ lắm rồi, chứ không cần phải tới 500 đời. Do vậy mình lưu ý, mình hãy cẩn trọng trong cái lời nói của mình. So fourth one, which is gossiping. So same, very much similar, and the second one. So sometimes non our business. So sometimes we can discussion and then also correct the negative karma. Like for example, your neighbor or your neighbor's kids and the neighbor's business and everything bring on our non-business things. So then gossiping each other. Và cái thứ tư đó là nói những cái câu chuyện không có ý nghĩa. Không có ý nghĩa thì nói nó cũng tương tự những cái dạng chuyện phím đó, rồi cứ đi bàn chuyện người này chuyện người nọ, những cái lời mình nói ra nó không có một cái ý nghĩa lợi lạc nào cho mọi người xung quanh. So when we engage to that kind of gossiping, which is also as you are Dharma practitioner, so very difficult to you can practice. So all those nonsense things before you session practice, so coming in your mind. So when you, like for example, visualization, that things coming in your mind, disturbing and interrupting your practice. And at the same time, this can create negative karma. Và nếu mình không lưu ý thì khi mà mình nói ra những cái lời như vậy đó, thì những cái lời nó ảnh hưởng rất là nhiều đến cái người nghe, và đồng thời là cũng ảnh hưởng bản thân mình. Nó gây ra những cái chướng ngại trong tâm thức chúng ta cho cái việc chúng ta thực hành Phật Pháp hay những cái điều tương tự. So that are four parts, our spiritual parts. So very much easy to we can keep. So if our mouth shut down, our eyes closed, our body not showing actions, so then little bit easier than from body parts. Và thầy vừa trình bày 4 cái điều liên quan đến khẩu nghiệp. Đầu tiên đó là nói dối, nói những cái lời chia rẽ. Thứ hai, thứ ba nói những lời thô ráp. Thứ tư nói những cái chuyện vô nghĩa. Và cái việc mà chúng ta phạm phải 4 cái khẩu nghiệp này, thầy nói là nếu không lưu ý thì rất là dễ phạm, dễ hơn cái 3 cái thân nghiệp ban đầu. So now theory from our mind parts. So first one, which is doing wrong view. Wrong view, which is like for example, when Napsem in Tibetan language called. So other people having something like very luxury conditions. So you wishing to having like this, and then many different ways you can wander to having that kind of thoughts, and also sometimes create a negative karma. Và tiếp theo đó là phần còn lại của 3 cái gọi là ý nghiệp. Thì cái ý nghiệp đầu tiên đó là những cái ý nổi lên từ cái việc mà mong muốn có được cái tài sản, cái gọi là cái sự tham đắm vào cái tài sản của người khác. Ở Tây Tạng thì nói nhiều khi thấy một người mà tự nhiên có nhiều cái tài sản tiền bạc, có những người khác xung quanh mặc dù là không có chịu khó làm gì hết, nhưng mà cứ nhìn vào tài sản là cứ ước mong mình cũng có được, giống được như người ta. Like that is for example, you know, and during the Buddha time, so when Buddha Shakyamuni and his disciple come to during the lunch time begging, and the same time there are also 2 beggars comes. So one is the Indriya caste, so which is called Jarek, Indriya caste. One is called Tamzirek. Tamzirek means normally that good caste, they think. So this 2 beggar comes. One, this Tamze,
this beggar, before Buddha comes, he begging, and then he didn't get any offer giving foods. And the second one is which is Jarek. He respect Buddha. He didn't want begging before Buddha comes. So after Buddha begging and offering food, so he begging, but he get more food, and this other one didn't get food. So then other ones are very upset, angry, and they walk together far away and then stay. So these two guys gossiping, they said, oh, other one have if I have a power, so I becoming king, then I can serve every day all the Buddhas and the Buddha's disciples. So then other one, this Tamze caste, he didn't get any food. He's upset. He said, oh, if I becoming king, so during that time I can cut all the Buddha and the Buddha's disciples' head. So, but this other guy have a accumulation merit, and he also thinking that way, but he earning past life accumulation merit. So then they walk together far away, and then they go different directions. So then this before he receiving food, so this Jarek, that caste, so he go in the forest, he lying down there, and he fall down sleep. And the same time that area king was passed away, and then they're looking for one person have, how to say, like good accumulation merit and powerful, they're looking for. When he sit under the tree, so sun, long time he slept morning, and then sun go different directions. But rest of the tree have no shadow. So only that tree have a shadow, and he can very peacefully, he can relax there. So then many people can see surprise, So everybody looking, then he becoming king. And also then whatever he thinking before motivation, he that way so serve to Buddhas and Bodhisattvas. Before he thinking wrongly, and then he thinking, oh, if I becoming king, I can cut and Buddha's head and the Buddha's disciples. So he thinking wrong motivation. So then he lying down somewhere, and then also coming like that time they don't have a car, but using horse, and then like trolley, coming, and then hit in the head, he died. Thầy có kể cái câu chuyện để nói về cái việc mà khởi cái tâm tham chấp, sân hận nó nguy hiểm như thế nào. Thì ngày xưa từ thời Đức Phật thì ở Ấn Độ nó có chia ra nhiều giai cấp, trong đó cái giai cấp thấp nhất là cái giai cấp giống như là làm thuê, làm mướn, và thứ hai là cái giai cấp cao cấp hơn là giai cấp chiến sĩ. Thì có hai cái người ăn xin đến từ hai cái giai cấp này. Thì một người, cái gốc gác của họ là những cái người đi làm thuê làm mướn như vậy, và một cái người kia thì ở giai cấp cao hơn. Thì ngay cái hoàn cảnh lúc đó thì hai người cùng đi ăn xin, và khi mà nghe được là có một cái lễ hội để cúng dường tăng đoàn Đức Phật đó, thì hai cái người này kéo về đó đi ăn xin. Thì cái người mà ở cái giai cấp thấp đó là đi rất là sớm, thật là sớm, để hy vọng rằng là có thể chen vào mà lấy được thật là nhiều thức ăn. Thì tuy nhiên là lúc đó Đức Phật chưa có tới, tăng đoàn cũng chưa tới, nên chẳng có ai bố thí cho được một ít thức ăn nào hết. Thế là đợi rất là lâu và cảm thấy rất là sân hận, rất là mệt mỏi. Còn cái vị thứ hai là vị có cái lòng sùng kính Đức Phật, và vị rất là tôn trọng tăng đoàn, do vậy luôn luôn là đi sau tăng đoàn. Khi tăng đoàn đến rồi, thọ dụng thức ăn rồi thì vị đó đến. Thì sau khi vị đó đến sau tăng đoàn thì vị nhận được rất là nhiều thức ăn của cái hội đó, người ta bố thí rộng rãi. Sau khi nhận đầy bát thức ăn rồi thì vị kia và cái vị này kéo nhau ra một góc xa và ngồi nói rằng là cái vị ở giai cấp chiến sĩ nói, nếu mà ta mà là vua đó thì chắc chắn ta sẽ cúng dường vô cùng rộng rãi cho Đức Phật và tăng đoàn của Ngài để có cái điều kiện hoàn hóa chánh pháp.
Còn cái vị mà ở giai cấp thấp mà không nhận được thức ăn thì rất là sân hận, mà nói rằng là tao mà là vua đó là chắc chắn tao bắt nhốt và giết hết tăng đoàn của Đức Phật. Thì sau khi nói những cái lời như vậy xong rồi thì mỗi người đi một hướng. Thì cái vị mà ở cái giai cấp thấp hơn đi và mệt, ngồi nghỉ ở ven đường, và khi mà vị đó nghỉ ngơi nằm xuống ngủ rồi thì lúc đó thầy nói là không có xe cộ gì mà chỉ có là xe ngựa kéo những cái thùng ngoài sau. Thì vì nằm ở ngoài lề đường cho nên cái xe nó không có thấy và đi ngang nó cán ngang đứt đầu cái vị đó, đúng như cái lời mà vị đã nói về hướng về Đức Phật và tăng đoàn. Còn cái vị ở cái giai cấp chiến sĩ sau khi mà phát cái nguyện như vậy, cái mong ước như vậy rồi đó, thì vì đi đến một nơi xa và ngồi xuống một cái gốc cây để mà tĩnh tọa ngồi nghỉ. Thì cùng lúc đó là ở cái vương quốc đó thì cái vị vua trị vì Băng Hà thì người ta tìm, thì lúc đó không phải là tìm theo cái dòng dõi để mà nối ngôi, mà lại họ tìm những người tài đức thật sự để mà lên điều hành đất nước. Thì trong khi đi tỏa khắp nơi để tìm đó, thì lại thấy một cái người thanh niên trai tráng lực lưỡng ngồi với một cái bóng cây. Mà một cái điều lạ lùng đó là từ cái lúc mặt trời ở đỉnh cao cho đến lúc mặt trời gần tắt thì tất cả những cái cây khác, cái bóng nó đều di chuyển theo cái hướng nghịch lại của cái hướng của mặt trời. Riêng cái vị này ngồi ở cái bóng cây và cái bóng cây không hề di chuyển, vẫn che cho cái vị này cái ánh mát để mà ngồi yên ở đó. Thì mọi người thấy đây đúng là một cái vị được có những cái dấu hiệu cát tường để lên làm quân vương. Thế là họ đưa về để lên ngôi. Và cái điều này nó đúng với cái ý nguyện tốt lành mà vị phát ra trong tâm mình. So if we always thinking and wrongly, wrong thoughts, so which is correct negative karma, like same time, like for example, that guy hit and the wheel and the head died, correct negative karma, he thought for Buddhas and the Buddha's disciples. So good thoughts, which is that other person, so he thinking, he wishing to, if he have a chance, and offer to Buddhas and the Buddha's disciples. So he earning accumulation merit. So then whatever have accumulation pass and combine together, then he becoming king and he have a chance to also serve and all the Buddhas and the Buddha's disciple. So therefore, then we generally we thought realize. So then we always thinking wrongly and always and correct so much negative karma. So when we understanding and then whatever thoughts, wrong things in our mind, so always we can use an antidote and negative thoughts turn into positive thoughts. So then we can reduce negative parts and also on accumulation merit. Do vậy rằng là ngay cả trong ý nghĩ thì chúng ta cũng cần phải cẩn trọng, vì qua cái câu chuyện đó mình thấy rằng là một vị thì đã phải trả giá cho những cái suy nghĩ tiêu cực của mình, trong khi một vị khác thì nhờ cái suy nghĩ tích cực thiện lành, do vậy đã tạo được công đức, và từ cái công đức đó cái vị đó đã đạt được cái vương quyền để mà thực hành cái ước muốn ban đầu, đó là cúng dường rộng rãi, và cái vị đó thật sự đã có được cái cơ hội thực hiện cái ý muốn của mình. Như vậy thì rõ ràng là cái ý nghĩ mà tiêu cực nó luôn luôn tạo ra những cái nghiệp bất thiện, nhưng mà vì cái cuộc sống chúng ta mình không có lưu ý cái điều này, do vậy thường là những cái suy nghĩ tiêu cực nó lại hiện lên ở trong tâm trí của mình. Do vậy thì nhắc chúng ta đã nghe cái bài pháp này thì chúng ta hãy cố gắng về để mà làm sao luôn nhớ đến cái việc mà mình quán chiếu xem rằng là cái tâm thức chúng ta đang nghĩ về cái gì. Do vậy là khi những cái ý nghĩ tiêu cực nó nổi lên thì lập tức chúng ta sử dụng cái pháp đối trị để tiêu trừ, để hóa giải những cái suy nghĩ tiêu cực đến ngay nơi tâm thức của chúng ta. So especially, so rejoice meant extremely important, and not rejoice for negative activities whoever did. So whoever did positive things, so when you rejoice, so when you have rejoicement, so even you don't have that kind of capability to earn accumulation merit, but whatever that person earn accumulation merit, which is you can get some accumulation merit. Và một trong những cái suy nghĩ tích cực và tạo rất là nhiều công đức cho chúng ta chính là cái hạnh tùy hỷ, cái hạnh hoan hỷ. Khi cái hạnh này nó nổi lên, nó khởi lên, nó luôn luôn đem cái lợi lạc cho mình. Khi mà mình thấy được người khác làm được cái thiện hạnh, làm được điều tốt đẹp, mặc dù ngay tại thời điểm đó chúng ta chưa có cái điều kiện để làm giống như những cái người khác, giống như những vị khác, chỉ cần mình hoan hỷ theo cái thiện hạnh thì chúng ta cũng có được cái công đức giống như là những người đang thực hành những thiện hạnh của họ.
So now second one, which is harmful thoughts. Now, like for example, when your neighbor have luxury things, so you wishing to having like this, and the top of that, so you don't have that chance, then you try to correct the negative karma, how to again destroy those things. Like for example, sometimes people drink, and if you are jealousy, and the neighbor have a very luxury car, and then neighbor can try to scratch or smash. That's the things. But when we are engaged to that things, actually nothing beneficial to us, but we correct a very heavy negative karma. But we are not realize that cause of negative karmas. Đến cái phần bất thiện nghiệp thứ hai của ý, đó là những cái tư tưởng ác hại. Những cái tư tưởng ác hại là những cái tư tưởng nó hiện lên trong tâm mình, muốn rằng là một cái người nào đó phải chịu khổ đau. Ví dụ như là khi mà thấy là hàng xóm họ có cái gì đó đẹp đó, thì tự nhiên là mình nổi cái tâm ganh tị, là muốn rằng là cái vật đó nhiều khi nó phải bị tổn hại như vậy để mình thỏa mãn một cái gì đó. Thì nó nhiều trường hợp có người có được một cái xe rất là đẹp mới, người khác chỉ vì không thích thôi là cố tình làm cho trầy cái xe người ta. Như vậy thì đó là một cái dạng của cái tư tưởng ác hại. Like I can tell you one story that also, and then negative thinking can how much correct negative karma. So during the Buddha time, again they have one king. Of course, king living very luxury conditions, and then upsize palace and the gate. So one poor beggar, so living always begging and sleep upside the gate. So he always upset for king, no rejoice his luxury conditions. So then he pray every day. Said, I pray king's head will drop and ground. He always thinking that way, because he didn't rejoice whatever he have virtuous things. So that is not possible to king's head dropped, even dropped. And then he's thinking, like during that time, I'm becoming king. He thinking, he wishing. That thing is impossible things, So even if that king's head dropped on the ground, somebody cutting, he cannot able to come and be king, because they have many like empires, isn't it? Yeah, they can hold positions, But he thinking that way. So then this is a cause of negative karma result. And then Buddha can see, and again they are drive that horse, what to say? I don't know correct English. When they come to, so hit and his head chop, not a king's head chop. So correct that kind of negative karma. Sometimes negative karma for instantly result, because whoever have a especially light past life negative karma. Thầy cũng kể một câu chuyện ở trong kinh sách, nếu chúng ta đọc mình cũng nhớ, đó là có một cái vị ăn mày ở ngoài cung điện, thì vị vua sống một cuộc đời sung túc và giàu có trong cung điện, thì cũng chẳng có đụng chạm gì với vị này. Nhưng mà cái vị ăn mày khổ cực ở ngoài cung điện thì tự nhiên lại gửi một cái tâm rất là ganh tị với nhà vua, và nói rằng là ước gì cho ông vua này sớm bị một cái gì đó rồi phải chết đi, hay là bị cắt cái đầu của cái ông vua đi, bị chém đầu đi. Để luôn luôn cứ nghĩ những cái điều ác hại hướng về vị vua đó. Thì ông này ông không có thấy được một cái điều rằng là giả sử là ông vua này mà có bị một cái điều gì đó chết đi, thì hàng tá tể tướng và bao nhiêu quân vương quyền hành xung quanh nó sẵn sàng nhảy lên để ngồi cái vị trí đó, chứ không đợi tới cái ông này ông muốn rằng là vua chết để mà ông có cơ duyên được làm vua. Nhưng mà vì cái tư tưởng ác hại đó thì Đức Phật thấy rằng là cái giá của ông phải trả rất là rõ ràng, và kể lại rằng là ông đó suy nghĩ ác hại và cầu nguyện cái chuyện đó liên tục như vậy. Và khi ông nằm xuống ngủ thì vì cái nghiệp xấu đó cho nên có một cái xe ngựa nó chạy ngang và nó đụng vào trong đầu của ông, và ông cũng phải bỏ mạng, đúng như cái kiểu mà ông muốn cho người khác bị. So not thinking harmful things, so you can, whoever have that kind of conditions, so you can rejoice at the same time. So you can thinking, because that person past life earning accumulation merit duty of the debt, so that doesn't have a luxury condition. I wishing to that long lives,
you can thinking, then we correct positive karma, not engage to negative karma. Và để đối trị lại cái tâm này thì cái tâm ác hại đó thì mình luôn cố gắng hoan hỷ với tất cả những cái điều mà người khác có được. Vì mình nghĩ rằng là họ đang có được cái sự sung túc, chắc chắn là họ có một cái nghiệp tốt ở trong quá khứ. Mình cứ hoan hỷ với họ thì mọi cái điều tốt đẹp sẽ đến với chúng ta. So now third one, which is wrong thoughts. Wrong thoughts again, which is when we into the Buddhism or not into the Buddhism, sometimes have a wrong view. So which is very difficult to accept conception of the cause and the karma effect. And sometimes no matter how much explaining, and many people not accept karma and cause conditions, that kind, then sometimes say, oh, no Buddha, no Dharma, no Sangha, and no such things. And then people thinking like saying, oh, this plana, this earth, this phenomena is created by God, not by like karma, you know. We thinking that kind and the wrong view. So then very, very difficult to we can analyze. Và đến cái phần gọi là bất thiện nghiệp thứ ba của ý, đó là tà kiến. Như vậy là thứ nhất đó là cái phần bất thiện nghiệp về cái tham, thứ hai là sân và thứ ba là tà kiến. Thì đối với cái bất thiện nghiệp này, đó là cái việc mà một người có cái suy nghĩ là chẳng bao giờ có cái gọi là nhân quả trên cuộc sống này, không bao giờ có niềm tin vào nhân quả, chẳng bao giờ có niềm tin vào Tam Bảo, vào Phật, Pháp, Tăng, và cho rằng là tất cả mọi việc đều đã được an bày sắp đặt và được tạo ra bởi Thượng Đế vân vân. Thì những cái dạng suy nghĩ đó thì ở trong giáo pháp gọi là tà kiến. If we have that kind of wrong view, so then very difficult to raising up devotion, very difficult to raising up also compassion. In Tibetan expression saying, so even you can see Buddha as a flower and a scar, you have no devotions because I have a wrong view, you know. If you can see someone very badly injury, inside all the organ coming out, so we have no compassion mind. So if that kind of wrong view, if we turn our mind, so then very difficult to get a good result when we practice Dharma. Nếu ai mà phạm vào cái tà kiến này rồi đó thì chắc chắn là sẽ không có được cái sự sùng kính hướng về Tam Bảo, và cũng sẽ không có được một cái lòng từ bi sâu thẳm thật sự khởi phát trong tâm của mình. Thì ngay cả thời Đức Phật nếu mà đã không có được cái sự sùng kính tin tưởng và lại nhiễm ô bởi những cái suy nghĩ tà kiến, thì thậm chí Đức Phật có thi triển thần thông họ cũng không có một chút tin tưởng nào. Hoặc là nhiều khi mình thấy một cái người đang bị hoạn nạn, bị tai nạn nghiêm trọng, họ cũng chẳng khởi được cái lòng từ bi. So when we are not going to and 10 non-virtuous, so we go 10 virtuous actions, then turn into 10 virtuous actions. So daily our life, you can every day little bit of thinking, whatever thoughts comes in your mind and whatever you're doing, so going to between that directions we can examine. So when we examine, so we can in order to correct, and the negative part turn into positive, non-virtuous things turn into virtuous things. Và như vậy thì thầy vừa giới thiệu sơ lược về cái gọi là thập ác nghiệp và thập thiện nghiệp, và cũng như là những cái pháp đối trị. Hy vọng rằng là chúng ta có thể nhớ những cái điều này để mà trong cuộc sống thường ngày mình lưu tâm, để mình luôn tránh phạm phải những cái gì mà gọi là ác nghiệp. Hãy cố gắng phát triển thiện tâm để chúng ta có thể tích lũy được thật nhiều công đức cho bản thân chúng ta và mọi người. Kính thưa quý vị, qua 2 tiếng đồng hồ chúng ta đã có cơ hội lắng nghe bài pháp thoại từ Ngài Rinpoche về thập thiện nghiệp. Chắc hẳn chúng ta cũng đã hiểu được rằng tất cả những cái suy nghĩ chúng ta sẽ tạo thành những cái thói quen và những cái hành động, và những hành động nó diễn ra hàng ngày sẽ tạo thành cái cá tính hoặc là những cái tính tình của chúng ta, và dẫn đến là cao nhất là nghiệp. Và một ngày nào đó chúng ta sau khi bỏ cái xác thân tứ đại này, trả về cho đất, nước, gió, lửa, theo Trịnh Công Sơn gọi là trở về với cát bụi đó, thì cơ thể này trở về với cát bụi, thì cái nghiệp của chúng ta
chắc sẵn theo Phật giáo là sẽ mang theo từ đời này qua đời khác. Có nghĩa là những suy nghĩ, những hành động, những lời nói chúng ta nó sẽ quân tập và thành những cái hạt chủng tử đó sẽ tái sanh. Nó quyết định chúng ta tái sanh về đâu. Vì vậy là cái nghiệp của chúng ta là cái quan trọng hơn hết. Vì vậy chúng ta đã lắng nghe được Ngài đã chia sẻ về thân thì có 3. Có nghĩa là thân là không có giết hại, không có dâm dục và không có thân tam, khẩu tứ, ý tam đó. Không sát sanh, không trộm cắp và không tà dâm là thuộc về thân. Và thứ hai nữa là về khẩu thì có 4. Không nói sai sự thật, không nói thiêu dệt, không nói gây chia rẽ, và giống như Ngài đã nói lúc nãy là không nói những lời phù phiếm, những điều không có lợi ích. Chúng ta không phải là chúng ta ít nói, mà chúng ta chỉ nói những điều có ích. Và về tâm thì có 3, có nghĩa là tham, sân và si. Giống như anh đó lúc nãy là tại sao cái giới tiêu thụ những sản phẩm có độc tố vào tâm, vào thân tâm của chúng ta lại không có trong 10 điều vừa nêu. Nhưng mà khi mà chúng ta tiêu thụ những sản phẩm có độc tố đó là tâm gì? Tâm tham, đúng không quý vị? Tâm tham. Tham thì chúng ta mới tiêu thụ những cái đó, và nó làm cho chúng ta vui với cái đó, thì đó là tâm tham. Và xuất phát từ đâu? Là do tâm si. Si mê, không hiểu được cái nhân quả của nó, dẫn đến là cơ thể suy hao, tinh thần mệt mỏi sau khi những cái cuộc vui đó. Thì nó đều nằm trong đó cả. Chúng ta đi sâu vào chúng ta sẽ nhận ra ngũ giới nó sẽ nằm trong thập thiện, vân vân. Và chúng ta sẽ được nghe lại bài pháp này tại cái YouTube của ban tổ chức chúng tôi, đó là Chất Lượng Cuộc Sống và Thế Giới Phật Giáo. Quý vị có thể đăng nhập vào YouTube để chúng ta xem lại bài pháp này. Kính thưa quý vị, thật là một duyên lành cho chúng ta hôm nay trong chương trình Chất Lượng Cuộc Sống kỳ thứ 142 được gặp lại Ngài Tenzin Rinpoche để chúng ta nghe bài thuyết pháp rất là hay. Và ngày hôm qua cũng là sinh nhật của thầy Birthday. Thank you. Và ban tổ chức muốn thay cho lời tri ân đến thầy đã đến đây lần thứ 3, và ban tổ chức có một món quà thật là trân trọng kính gửi đến thầy. Xin mời ban tổ chức gửi tặng bó hoa cũng như là một phần quà nhân dịp gặp lại thầy, và cũng như là sinh nhật của thầy ngày 25 tháng 12. Xin mời ban tổ chức. Thank you very much, Venerable, and the life of quality, giving great opportunity to share Dharma here. Now, during this is third attempt, so really much appreciate, and I pray, I wishing that it can get to something beneficial to you, and that you can get a little bit of meaning and understanding. Đạo sư gửi lời cảm ơn đến quý thầy, đến ban tổ chức cũng như là đến Seward Presidents đã tạo điều kiện để chúng ta có được cơ duyên ngày hôm nay trong ít phút để mà mình trao đổi pháp thoại, và hy vọng rằng là một cái thời gian ngắn ngủi này mọi người có thể đón nhận được những cái gì lợi lạc để giúp cho trong cuộc sống chúng ta. Thank you. Xin mời quý vị chúng ta cùng đứng lên để chắp tay hồi hướng, sau đó sẽ từng tự để chụp ảnh lưu niệm. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh, đều trọn thành Phật đạo.